Xin chào mọi người, chào mừng mọi người quay lại với kênh hướng dẫn cai trị thiết kế nội thất bằng AutoCAD của mình. Thì hôm nay mình xin giới thiệu đến các bạn chủ đề về đơn vị trong AutoCAD. Thì như mình quan sát á, thì trong những cái bản vẽ AutoCAD mà mọi người hay làm á, rất hay bị phạm một cái sai lầm là không để ý đến đơn vị của bản vẽ. Thì như vậy nó sẽ xảy ra những cái vấn đề là hash của các bạn á, nó không có đúng. Và khi các bạn copy một cái hash từ cái bản vẽ này qua bản vẽ khác á, thì cái tỷ lệ hash sẽ bị khác nhau. Ví dụ như trong đây bạn nhìn thấy đây, mình sẽ làm thử một cái ví dụ cho các bạn xem. Mình sẽ mở một cái file mới, là đầu tiên là AutoCAD. AutoCAD này là các bạn thường hay mở khi mà các bạn mới mở AutoCAD lên, các bạn thường hay sử dụng cái file AutoCAD này để các bạn tạo cái file AutoCAD của mình. Những cái file này là đơn vị là inch nha, nó không phải là đơn vị mili. Mình sẽ mở thử cho các bạn xem. Là đây là cái file AutoCAD ISO là đơn vị mili. Ở đây mình sẽ tạo thử một cái hình rectangle với kích thước như nhau là 300. Chúng ta sẽ hash với cùng một loại hash. Đó, thì như các bạn thấy ở trong cái file mà đơn vị mili này, chúng ta chỉ cần cái tỷ lệ scale là 10 là đủ để thấy một cái hash của mình đúng tỷ lệ rồi. Nhưng mà trong cái file inch này thì các bạn phải cần đến đơn vị là đơn vị scale là 100 thì mới thấy được cái hash của mình. Đây, mình copy cái hash qua đây cho các bạn xem. Đó là lý do khi mà bạn copy cái hash từ cái bản vẽ khác qua hai cái hash hoàn toàn khác nhau, và bạn phải match nó. Khi bạn match qua nó thì nó mới nhảy. Thì như vậy bạn sẽ bị mất cái hash. Lý do là do cái đơn vị của mình khác nhau ha, mình phải điều chỉnh lại. Ngoài ra bạn sẽ để ý đến cái vấn đề là trong cái layout của mình á, ở đây mình sẽ cho cái tỷ lệ thử là 10. Đó, rất là lớn luôn. Tỷ lệ nó là 10. Ra vừa đúng cái tỷ lệ luôn. Một số bạn sẽ thay đổi cái đơn vị của nó bằng cách là vào trong unit, bạn chọn lại là mili. Tuy nhiên á, cho dù các bạn có chọn lại thì cái chỗ này á, nó cũng không thay đổi, nó cũng vẫn như vậy. Cái hash của bạn đang là cái này là 100, bạn chỉnh sang 10 cũng không được luôn ha. Thì để chỉnh sửa cái điều này thì bạn có thể thay đổi bằng cách là đánh measurement. Measurement này là đơn vị của hash ha. Thì mình chọn cái số 1 là đơn vị là mili. Thì lúc này á, mình sẽ đánh lại là 10 thì ok. Match qua. Okay. Tuy nhiên thì trong đây vẫn không thay đổi. Nó vẫn giữ nguyên cái tỷ lệ của scale trong layout. Ngoài ra mà bạn cũng cần lưu tâm tới một cái đơn vị measurement nữa là measure inch. Ở đây là measure inch của mình là 1 rồi, thì đây là đơn vị của hệ thống bản vẽ. Thì các bạn nhớ lưu ý là khi mình tạo một cái bản vẽ, tốt hơn hết là các bạn nên mở bằng AutoCAD ISO, chọn ngay từ lúc đầu luôn. Thì như vậy bạn không cần phải băn khoăn về vấn đề đơn vị trong cái bản vẽ của mình nữa. Luôn luôn là tạo thói quen cho mình bằng cách mở một cái bản vẽ bằng AutoCAD ISO. Và bạn hãy luôn luôn nhớ điều này nha, tránh cái trường hợp mở bằng AutoCAD rồi lại đổi đơn vị trong unit.
bạn đổi như vậy nó chỉ thay đổi một cái phần nào đó trong cái bản vẽ thôi, chứ không thay đổi hoàn toàn hệ thống bản vẽ sang mili được. Thì trên đây mình đã giải thích cho các bạn những cái khác biệt trong cái đơn vị của AutoCAD giữa in và mili. Thì chúng ta phải cẩn thận trong cái vấn đề chọn template khi bắt đầu thao tác tạo một cái bản vẽ mới. Thì hy vọng rằng những cái chia sẻ của mình sẽ giúp ích cho các bạn trong cái việc sử dụng AutoCAD hàng ngày nhé. Xin chào và cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong lần sau.